Nhiều khi điều quan trọng không phải là những gì bạn nói về sản phẩm, mà chính là cảm xúc của bạn. Vậy những gì bạn chia sẻ về các sản phẩm này mới thực sự quan trọng. Và đó là lý do tại sao chúng tôi muốn bạn hãy trải nghiệm sản phẩm trước. Bởi vì khi bạn sử dụng chúng, bạn sẽ có đủ sự tự tin để nhìn vào mắt người khác và những gì xuất phát từ tâm can và trái tim sẽ được thốt ra từ lời nói, và mọi người sẽ cảm nhận được những gì bạn chia sẻ. Và trong khi bạn đang theo sát, điều bạn cần làm, nếu bạn thực sự nhạy bén, chính là bạn sẽ nói những điều tương tự như những gì Shelley đã hướng dẫn các bạn trước đó. Hỏi họ xem trong gia đình có ai sử dụng dầu gội và dầu xả hay không? Có ai trong nhà dùng kem dưỡng ẩm không? Bạn đang dùng loại mỹ phẩm nào? Và cứ thế tiếp tục. Sau đó, bạn bắt đầu nâng cấp họ sang các dòng sản phẩm còn lại của Herbalife, để họ được trải nghiệm thêm các sản phẩm khác, vì có một điều rất quan trọng là nhiều người thường chỉ dừng lại ở chế độ ăn kiêng, và bạn biết không, họ sẽ vẫn mua tất cả những loại sản phẩm mà bạn thấy đặt trên bàn này, hoặc là từ bạn, hoặc là từ một ai đó khác. Sự khác biệt khi họ mua hàng từ bạn tuy nhỏ, nhưng nếu bạn làm được điều đó, thì các nhà phân phối của bạn cũng sẽ làm theo. Và khi toàn bộ hệ thống của bạn bắt đầu thực hiện điều này, nó sẽ tạo ra sự khác biệt khổng lồ lên tới 100.000 đô la mỗi năm khi bạn đã có một đội ngũ nhà phân phối lớn. Bởi vì mọi người trong hệ thống có xu hướng làm theo những gì bạn làm. Làm thế nào để giữ chân khách hàng? Luôn tràn đầy động lực. Tôi muốn chia sẻ về cách bạn giữ cho khách hàng của mình luôn có động lực. Bạn giữ khách hàng của mình luôn hào hứng bằng cách khi mới bắt đầu tiếp cận họ. Hãy kể cho họ nghe câu chuyện trải nghiệm của chính bạn. Đó là cách bạn truyền cảm hứng cho họ. Hãy chia sẻ trải nghiệm thực tế của bản thân nếu bạn chưa có một câu chuyện trải nghiệm tuyệt vời, thì điểm thuận lợi của hiện tại so với khi chúng tôi mới bắt đầu là lúc đó chúng tôi chưa có câu chuyện nào. Điều đó thực sự rất khó khăn. Tất cả những gì chúng tôi nói chỉ là về tương lai và mọi thứ sẽ diễn ra như thế nào, hoặc mọi người sẽ giảm cân ra sao. Ngày nay, nếu bạn chưa thực sự có một câu chuyện ấn tượng vì bạn chưa giảm được nhiều cân hoặc vốn dĩ không có nhiều cân để giảm, hãy sử dụng những câu chuyện của người khác về cách họ đã giảm cân thành công để giữ cho khách hàng luôn có động lực. Hãy ghi lại điều này vì nó rất quan trọng. Bạn cần liên tục quay lại và kể cho họ nghe thêm thật nhiều câu chuyện khác nữa. Đó là lý do tại sao chúng tôi liên tục in cho các bạn rất nhiều cuốn tạp chí, để bạn có vô số câu chuyện khác nhau để tiếp tục chia sẻ. Kể cho họ nghe một câu chuyện là rất tốt, cho họ thấy 4 câu chuyện còn tốt hơn. Và theo thời gian, hãy cho họ thấy hàng trăm câu chuyện mỗi tháng. Bởi vì, hãy ghi lại điều này, chính những câu chuyện mới mẻ sẽ giữ cho bạn luôn hào hứng, không chỉ riêng bạn, mà cả họ nữa. Ngoài ra, một cách khác để giữ cho họ hào hứng là nếu chính bạn cũng đang cần giảm cân. Nếu bạn đang cần giảm cân, có thể bạn đã bắt đầu sử dụng sản phẩm và giảm được 10 kg. Ngay lập tức và bạn cảm thấy vô cùng phấn khích, đúng không? Chắc chắn một điều là khi bạn hào hứng, bạn sẽ bán được rất nhiều sản phẩm. Nhưng bây giờ, hãy giả sử cân nặng của bạn đang chững lại và bạn vẫn còn 25 kg nữa cần giảm. Đúng không? Và giờ bạn quay lại gặp khách hàng của mình, cố gắng thuyết phục họ rằng nó sẽ có hiệu quả, chắc chắn sẽ hiệu quả. Nhưng nếu bạn vẫn giữ nguyên mức cân nặng đó suốt tháng này, qua tháng nọ, bạn sẽ không thể giữ được động lực cho khách hàng của mình, đúng không? Bởi vì tôi sẽ thấy rằng những gì bạn đang quảng bá không giống với thực tế vì bản thân bạn không tiếp tục giảm được cân. Vậy nên, nếu bạn muốn tiếp tục truyền sự phấn khích cho khách hàng, điều đó có nghĩa là bạn phải chịu trách nhiệm cho cân nặng, ngoại hình và diện mạo của chính mình, gương mặt và đặc biệt là sức khỏe của chính bạn. Vì con người thật của bạn chính là những gì bạn tỏa ra và đó là điều mọi người tin tưởng. Tôi không cố ý gây áp lực quá lớn cho bạn rằng nếu bạn thực sự còn nhiều cân nặng cần giảm ngay lúc này thì bạn phải tống khứ hết chúng trong tuần này. Tôi không nói như vậy. Điều bạn cần làm trong tuần này là phải tạo ra sự tiến triển, chỉ cần nửa ký. 1 ký thôi, rồi tuần tới lại tiếp tục nửa ký, 1 ký. Tôi hứa với bạn, bất kỳ ai trong số các bạn đang gặp khó khăn trong việc bán sản phẩm, hãy giảm cân đi và mọi thứ sẽ tự ổn thỏa. Tôi nghiêm túc đấy. Đôi khi, chúng ta có khả năng tự lừa dối bản thân về lý do tại sao mọi việc không diễn ra suôn sẻ. Việc giữ cho bản thân luôn hào hứng là điều quan trọng nhất. Và khi bạn giảm được số cân đó, bạn sẽ trở nên phấn khích, tự tin và can đảm hơn. Đúng không? Chính sự tự tin, lòng can đảm và cảm giác yêu mến sản phẩm đó là những gì sẽ truyền tải đến mọi người.
Những gì bạn nói về sản phẩm không phải lúc nào cũng là yếu tố quan trọng nhất, mà chính cảm giác của bạn về những lời bạn nói mới là điều then chốt. Mọi người đều cảm nhận được điều đó. Đừng nghĩ là họ không thấy, nó nằm trong ánh mắt, trong giọng nói và trong cả trái tim của bạn. Đó mới là điều khiến người ta tin tưởng vào bạn. Vì vậy, trước hết, bạn phải chịu trách nhiệm với chính mình và hãy hào hứng với những gì đang xảy ra với bản thân. Điều đó sẽ làm người khác phấn khích theo, vì bạn phải sống đúng với những gì mình quảng bá. Nếu bạn nói một đằng nhưng thực tế lại không khớp với lời nói đó, thì thảo nào người ta không tin tưởng bạn cho lắm. Và một lần nữa, tôi không nói là phải đạt được tất cả ngay lập tức. Đây là điều quan trọng nhất. Hãy ghi lại điều này. Bạn phải tạo ra sự tiến bộ, từng chút một. Để có thể giữ cho bản thân luôn tràn đầy năng lượng. Nhiều người đã hỏi tôi làm thế nào mà tôi luôn giữ được sự hào hứng như vậy từ những ngày đầu. Thứ nhất, tôi không ngừng hoàn thiện bản thân. Và thứ hai, tôi có rất nhiều người. Này, nếu bạn chỉ có duy nhất một khách hàng và họ đòi hoàn tiền, công việc kinh doanh của bạn sẽ trông như thế nào? Chắc chắn là cực kỳ tệ rồi. Nhưng nếu bạn có tới 100 khách hàng và chỉ có khoảng 4 hay 5 người đòi hoàn tiền, liệu điều đó có làm bạn nản lòng không? Không hề. Bởi vì bạn vẫn còn 40, 50 hay 80 khách hàng khác đang chia sẻ cho bạn về những trải nghiệm mới, những thay đổi tích cực và những gì đang diễn ra với họ. Chính những câu chuyện đó là nguồn động lực giúp bạn luôn hào hứng. Và khi bạn có được những câu chuyện truyền cảm hứng đó, bạn lại đem kể chúng cho những người khác và giúp họ cũng cảm thấy phấn chấn theo. Mỗi khi tôi tham gia một sự kiện vinh danh hay các hoạt động tương tự, chúng tôi trở về và chứng kiến thêm nhiều điều kỳ diệu đến với mọi người, được nghe những câu chuyện của họ và tôi liên tục lồng ghép tất cả những trải nghiệm thực tế đó vào bài nói của mình. Hãy luôn giữ sự tươi mới bằng cách làm việc thật nhiều. Hãy quan sát những khách hàng nhỏ của chúng ta. Giả sử bạn đang ở trong một cửa hàng tạp hóa, tên bạn là Bob và nghề nghiệp của bạn là lái xe tải. Bạn đang cực kỳ phấn khích về sản phẩm vì bạn vừa giảm được 50 cân. Bạn đang đeo chiếc huy hiệu và cảm thấy vô cùng tự hào về sản phẩm. Bạn đang ở đó để mua sắm thì Mary xuất hiện. Cô ấy đang bước đi lạch bạch dọc theo lối đi và cô ấy chở tới tận 100 cân. Cô ấy tiến lại gần Bob và nói, "Này Bob, anh có thể..." Kể cho tôi nghe về chiếc huy hiệu giảm cân đó không? Anh ấy trả lời, "Ồ, chắc chắn rồi. Sản phẩm này thực sự không thể tin nổi đâu. Chị sẽ không thể tin được hiệu quả của nó đâu." Và cô ấy đáp, "Được rồi, tôi sẽ dùng thử." Cô ấy vô cùng hào hứng. Và rồi Sally nhỏ bé trở về nhà. Cô ấy cảm thấy rất tự hào và vô cùng phấn khích về hộp sản phẩm nhỏ của mình. Cô ấy đặt nó lên quầy bếp như thế này và bày sẵn. Những chiếc lọ nhỏ ra, mọi thứ đều được sắp xếp gọn gàng và tươm tất. Cô ấy chuẩn bị sẵn ly nước cam ở đây để pha sản phẩm và đang rất hào hứng. Thế rồi đột nhiên người chồng béo ú và hay tiêu cực của cô ấy bước vào. Anh ta mở cửa như thế này, với cái bụng phệ to tướng và chiếc áo phông đầy vết dầu mỡ, vì anh ta là một thợ sửa xe ô tô. Anh ta đi thẳng tới tủ lạnh, mở cửa ra và lấy một lon bia. Anh ta nốc cạn lon bia, rồi nhìn sang phía cô ấy và hỏi, "Này, cái gì kia?" Cô ấy trả lời, "Đó là một chế độ ăn kiêng mới mà em sắp bắt đầu, anh yêu ạ." Anh ta hét lên, "Cái gì lại chế độ ăn kiêng mới à? Thật không thể tin nổi." Anh ta hỏi tiếp, "Em mua cái này ở đâu đấy?" Cô ấy nói, "Anh thậm chí sẽ chẳng tin được đâu. Em đã gặp một người đàn ông ở cửa hàng tạp hóa. Anh ấy là tài xế xe tải. Và đang đeo chiếc huy hiệu giảm cân ngay. Hãy hỏi tôi cách nào." Anh ta nói, "Thật không thể tin được. Em đã từng làm vài việc khá ngớ ngẩn." Trước đây rồi đấy. Anh ta hỏi, "Cái đó giá bao nhiêu?" Cô ấy đáp, "Ồ, khoảng vài trăm đô thôi, cái gì cơ."
Vài trăm đô á? Anh ta nói, tôi không thể tin được là cô đã tiêu sạch tiền mua bia của tôi. Anh ta bảo, điều này thật không thể tin nổi. Được rồi, và ngay lúc đó, hai đứa trẻ mập mạp bước vào phòng. Và chúng hỏi, có chuyện gì vậy bố? Rồi chúng nói, mẹ sắp bắt đầu một chế độ ăn kiêng mới. Chúng kêu lên, không mẹ ơi đừng mà. Mỗi lần mẹ ăn kiêng là mẹ lại trở nên giận dữ và đến nổi nóng. Làm ơn đi mẹ, đừng ăn kiêng nữa. Đúng lúc đó thì chuông điện thoại reo. Và đầu dây bên kia hỏi, Mary, cô khỏe không? Cô ấy đáp, ôi tệ lắm. Cô ấy nói, ông chồng béo phệ tiêu cực của tôi đang quát tháo tôi về việc dùng sản phẩm. Thật là kinh khủng. Cô ấy còn nói không chỉ có vậy, mấy đứa con béo mập của tôi cũng đang la hét với tôi. Nữa cô ấy than vãn, thật là kinh khủng. Và sau đó người của Herbalife nói, này Mary, hãy bình tĩnh lại đi. Anh ấy nói, tôi không quan tâm ông chồng béo phệ tiêu cực của cô. Nói gì hay những đứa con mập mạp của cô nói gì, tôi muốn cô quay lại căn bếp đó, uống những ly dinh dưỡng đó 2 lần một ngày và dùng các viên nén 3 lần mỗi ngày. Khoảng 2 tháng sau, Sally ngày càng thon gọn hơn và ông chồng béo phệ của cô ấy vẫn về. Kẻ mỗi tối. Sau 2 tháng, anh ta nhìn cô ấy và thốt lên, ôi, chà trông rất. Tuyệt đấy vợ yêu. Và rồi anh ta bắt đầu dùng sản phẩm. Được rồi, anh ta bắt đầu thon gọn lại. Và rồi, chẳng bao lâu sau, họ cảm thấy rất tự tin và rạng rỡ. Họ nắm tay nhau và cùng đi dạo trên phố vào ngày Chủ nhật. Tất cả hàng xóm đều nhìn thấy và họ đều muốn sử dụng sản phẩm. Và rất nhanh thôi, họ đạt được vị trí giám sát viên, rồi vị trí nhóm thế giới, và họ quay lại văn phòng để nỗ lực tiến lên nhóm phát triển, GET Team, nhóm triệu phú, và cuối cùng họ trở thành thành viên nhóm chủ tịch. Vì vậy, chúng ta có 2 điều không thể tin nổi. Chúng ta có 2 điều kỳ diệu đang diễn ra. Chúng ta có phép màu của sản phẩm, và chúng ta có phép màu từ việc bạn gọi điện cho khách hàng một cách liên tục, truyền cho họ lòng can đảm và sự tự tin để kiên trì đi đến thành công. Có tới 60% những người xem video chưa đăng ký kênh này. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy tặng một đăng ký vì nó hoàn toàn miễn phí, nhưng chủ kênh có thêm động lực để có thêm nhiều nội dung giá trị.